trước là ra tiên và sau để cho các cụ biết và để hai họ biết. Và cho phép tôi được tuyên bố lễ vu quy của cô dâu Minh Ngọc xin được bắt đầu. Hai ông bắt tay trình chúng ta xin cho một tràng pháo tay. Xin phép giới thiệu một vị đại diện cho họ nhà trai lên phát biểu để xin dâu. Thưa các vị khách quý của hai họ, qua buổi lễ đính hôn thân mật đầy cảm xúc nhất của hai gia đình, tình cảm của hai gia đình cũng như của hai cháu tăng lên gấp bội phần. Hôm nay là ngày tốt, giờ lành, chúng tôi họ nhà trai sang họ nhà gái chính thức xin đón cháu Ngọc về làm dâu con nhà chúng tôi. Và tôi cũng kính chúc các vị đại biểu cũng như hai họ xin một tràng vỗ tay thật lớn để chúc phúc hạnh phúc cho hai cháu. Vâng, vừa rồi là một ý kiến vàng ngọc của một bác đại diện cho họ nhà trai. Và cho phép tôi giới thiệu một bác đại diện cho họ nhà gái nên nhận rể bà giao dâu. Qua thời gian các cháu tìm hiểu nhau và tình yêu và cũng như là sự gắn bó đã chín mùi, các cháu đã báo cáo gia đình, hai gia đình chúng tôi đã tổ chức lễ ăn hỏi cho cháu. Sau tất cả những nghi thức của gia đình nhà họ nhà trai mà ông đại diện đây đã trình bày thì đến giờ phút này thì là gia đình, hai gia đình đã tổ chức cho cháu làm lên xe hoa để về nhà chồng. Hôm nay trước sự hiện diện của tất cả các vị quan khách cũng như là các cụ ông cụ bà cũng như các bạn thanh niên, chúng tôi là cũng xin kính mời các vị ăn trầu uống nước chứng kiến lễ vu quy của cháu cháu Minh Ngọc và cháu Mạnh Linh. Everything to me, brightest star to let me see. You touch me in my dreams, we kiss in every scene. I pray to be with you through rain and shiny days. I'll love you till I die, deepest sea, whitest sky. The beauty in your eyes.
Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng tơ êm đềm, ngón tay vẽ tình yêu đời. Ôi ngón nào xinh xinh, ai vừa đeo nhẫn kia, đàn chim nào nghiêng cánh bay chúc cho tình chúng ta. Từng ngón tay đan vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi. Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng tơ êm đềm, ngón tay vẽ tình yêu. Xinh xinh, ai ai vừa đeo nhẫn kia, sẽ kết tình đôi lứa thắm tô mùa xuân ấm nồng. Đời ta giờ đây như bài ca, rộn ràng ngàn lời tình yêu nồng say. Khi con cháu hoặc là trong gia đình có công việc thì cũng có tặng hoa và có một cái khoản gì đó. Thì hôm nay về đây thì cũng rất là vui vì là bà Hương là hội viên của hội đồng hương ấy với chúng tôi, mà tôi là phó chủ tịch hội đồng hương, thế cho nên được vị đại diện cho hội được tặng hoa và chúc mừng cho cô dâu chú rể được trăm năm hạnh phúc, đấy là cũng nhiệm vụ của chúng tôi. Hôm nay là cái chương trình thì ở đây thì chúng tôi là xin được tặng cho bà Hương đại diện cho cô dâu chú rể là tặng một bó hoa tươi thắm để mừng hạnh phúc cho các cháu. Thay mặt cho hội đồng hương Hải Dương chúc cho cô dâu chú rể trăm năm hạnh phúc. Trong tim ta em vẫn sẽ yêu mình anh năm
một người, người luôn mong em nhớ em ngày đêm. Em yêu một người, người luôn có bên lúc em buồn vui. Em yêu một người, người luôn yêu em và mãi mãi, mãi mãi chỉ yêu em trong một đời. Anh hay được không, người em yêu thương đó luôn là anh. Những lúc vui buồn chỉ mong được ôm lấy anh yêu dấu. Tờ hồng đôi lứa cùng nhau, quan viên hai họ đông đúc tới đây.
đồng tung bay, xa pháo rơi đầy đường. Quê tôi trai gái vui trong lòng, cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vui kia thăm mãi bên dàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thênh thang, trên con đường nắng đổ chán chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Đám cưới về trên đường quê, cô dâu đôi má hồng về nhà chồng, tung bay sáng pháo rơi đầy đường. Quê tôi trai gái vui trong lòng, cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vui kia thăm mãi bên dàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thênh thang, trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Và anh thầm ước sao chiếc bóng được bên em đi khắp nơi. Anh ước là ánh trăng để chiếu soi lối em về. Anh ước chỉ có thể miễn sao em được vui với anh. Không gì có thể thay thế em. Miễn sao em được vui với anh.
không gì có thể thay thế em. Xin được thay lời cho cô dâu chú rể, thay lời cho hai bên gia đình, họ nhà trai họ nhà gái, xin được gửi tới toàn thể quý vị khách quý một lời chào trân trọng và một lời kính chúc sức khỏe tốt đẹp nhất. Cùng đến với giọng ca của Quang Vinh đến từ những người làm chương trình Quan Ca Khúc Mùa Xuân Bên Cửa Sổ. Chúng tôi xin trân trọng cảm ơn. Thì một bài hát của một đêm Mùa Xuân Bên Cửa Sổ, xin mời quý vị cùng thưởng thức. Cao bên cửa sổ có hai người hôn nhau, đường phố hay tiếng nhạc để hai người hôn nhau. Chim ơi đừng bay nhé, hoa ơi hãy tỏa hương, và dài em ơi lấy thật đẹp đâu cho đôi bạn trẻ đón xuân về. Anh bình yên, anh linh về thăm phố, cô gái vừa tan ca. Họ hẹn nhau và chờ nhau cùng khát khao hạnh phúc. Họ đón nhau vừa mùa xuân cùng theo về. Ôi hạnh phúc đâu chỉ có cơm ngon và áo đẹp, mùa xuân đâu chỉ có hoa thơm và nắng hồng. Cuộc đời con có cả những nụ hôn. Mặt trần bình yên, anh lính về thăm phố. Ôi hạnh phúc đâu chỉ có cơm ngon và áo đẹp, mùa xuân đâu chỉ có hoa thơm và nắng hồng. Cuộc đời con có cả những nụ hôn. Và kính thưa các vị khách quý, để tiếp theo chương trình văn nghệ trong buổi chiều hôm nay, xin mời quý vị cùng đến với giọng ca của một anh Trần Việt ạ. Xin mời anh Trần Việt trở về với sân khấu của chúng tôi. Vâng, xin quý vị một tràng pháo tay. Vâng, một tràng pháo tay để dành cho anh Trần Việt. Với khách đến sân nhà, rất lời hát cứu để chào mời nhau. Để anh xây một tiếng trời, dẫu rằm vẫn biết lướt qua cầu nhỏ vòng. Hãy đến chơi nhà rằm mấy khi, hãy đến chơi nhà. Giọt lời hát xuân trên nhà mời nhau, giọt lời hát xuân trên nhà mời nhau. Để anh xem một miếng chiều cho rằm vẫn biết qua cầu gió bay. Giá em đừng hát hay, giá em đừng đẹp lạ, đừng tháo cuối thân đừng khăn bỏ qua. Đừng hát câu người ơi người ơi nhớ người dân thế này, ta đi đâu đây, ta sẽ trả đằng cha, ra người quan quân hát thì vẫn hơi ngày lại phải lòng về bây giờ, ra hoa nơi chân ra hoa vàng. Để anh xây một tiếng cầu, dẫu rằng vẫn biết những con tàu gió bay.
khách đến chơi nhà bằng mấy khi khách đến chơi nhà xót lời hát xuân trên nhà mời nhau xót lời hát xuân trên nhà mời nhau để anh sẽ một buổi chiều cho thằng thân thiết qua phố bay giờ em đừng hát hay giá em đừng về nhà đừng áo túi thân đừng khăn mó quà đừng hát đâu người ơi người ở đừng về cho buông anh lắc ngọc ngư chỉ để người xin nhớ về từng thời này đã biết đầu đồng tay và chén nhà đồng trang trong người ngoan đừng hát thì tôi luôn lại lại tại nhau để lấy tờ ra ngõ ôi chúng ta ngõ mà chờ đã em đừng hát hay đã em đừng nghe lá đừng áo túi thân đừng khăn bó quà đừng hát câu về ơi người ở đừng về chót buông anh hát ngọc ngừng khi để người xin nhớ về từng thế này giá biến chầu đừng cay giá chén trà đừng chán cho người ngoan đừng hát đi tôi với ai lại phải lòng để lấy khách đến chơi nhà rằng khách đến chơi nhà khách đến chơi nhà rằng khách đến chơi nhà tình tang tang tình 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 tang tình tình tang tang tình tình tang tang tình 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 tang tình tình tang tang tình. Ngay sau khi không được làm với giáp viên xong, xin mời cô dâu, chú rể cũng như đại diện của hai bên gia đình chúng ta trở lại hội trường cưới số 1. Vâng, chữ hội trường cưới của Mạnh Ninh và Minh Ngọc trong ngày phút trọng đại hôm nay để chúng ta cùng diễn ra buổi lễ giao duyên trong năm hạnh phúc của cô dâu, chú rể. Quý vị cùng hướng về sân khấu nhỏ của tôi để chúng ta cùng chào đón hai nhân vật chính là chủ nhân của buổi lễ giao duyên trong năm hạnh phúc ngày hôm nay. Vâng, sự hiện diện của chú rể Mạnh Ninh và cô dâu Minh Ngọc và xin quý vị mời chào đón hai. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị mến, đúng là quê hương ta đang sống giữa một mùa xuân mới, mừng cho đôi lứa phơi phới tình duyên. Như chim kia nay đã sánh đôi, ai chắp cánh cho chim bay về tổ, ai mở đường cho tuổi trẻ đến bên nhau. Anh yêu em từ khúc nhạc buổi bắt đầu, anh đón em về trong ngày vui hạnh phúc. Vâng, trong ngày vui trong năm hạnh phúc của Mạnh Linh và Minh Ngọc hôm nay, thì chú rể Mạnh Linh thân yêu của chúng ta luôn tươi vui, miệng nở nụ cười. Còn cô dâu Minh Ngọc tay thời ung hoa, mà ngày hôm qua hai bạn vẫn còn son. Còn giờ đây, chúng ta cùng đổ một tràng vỗ tay để chúc cho hai bạn đã là con một nhà, vui lòng mẹ, phải cha, vui anh, vui chị, hai họ một nhà chung vui. Vâng, một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt được không ạ? Vâng, xin trân trọng cảm ơn. Kính thưa các vị khách quý, đúng là khi nói đến tình yêu thì tình yêu được ví như sông dài và biển rộng, như trời cao nồng nồng tỏa ánh hào quang. Vâng, tình yêu của Mạnh Ninh và Minh Ngọc đã trải qua một thời gian dài tìm hiểu yêu thương, và cho đến ngày hôm nay được sự đồng ý của chính quyền địa phương, sự nhất trí của hai bên gia đình, đặc biệt là quyết định đi đến hôn nhân của hai bạn. Và tại tư gia của hai bên gia đình, họ nhà trai và họ nhà gái hôm nay đã chính thức long trọng tổ chức tiệc hồng mừng duyên, mừng cho Mạnh Ninh và Minh Ngọc kể từ ngày hôm nay chính thức nên duyên chồng vợ trong năm hạnh phúc. Và chắc chắn không có một lý do gì vui nữa, xin quý vị một tràng pháo tay thật nồng nhiệt nữa để cùng chúc phúc cho lục cô dâu chú rể và đại gia đình của hai bên gia đình. Vâng, xin được trân trọng cảm ơn. Tình yêu này cho nhau ngày cưới, em ăn miếng trầu cho đỏ nàn môi, để cho tôi thắm đôi má em hồng, cho anh ngắm cả ngày no con mắt. Em gái ơi, ngày hôm nay xinh đẹp quá, có phải em là nàng công chúa thiên nga, từ 9 tầng mây bước xuống sân nhà, cho Mạnh Ninh niềm hạnh phúc đến tận ngàn năm sau. Xin mời em bạn đứng một chút đã. Xin mời quý vị cùng chào đón, vâng, đón nhận một cái cúi chào để đáp lại những tình cảm đặc biệt trân trọng của quý vị trong ngày vui trong năm hạnh phúc này của cô dâu và chú rể. Xin mời hai bạn. Mạnh Ninh và Minh Ngọc được chính thức bắt đầu. Mạnh Ninh
Minh Ngọc hôm nay có đầy đủ cô dì chú bác, bạn bè anh em gần xa cùng các những người đồng nghiệp cùng trở về đây chung vui sum họp một nhà, chung vui chung một lời ca, trước là gặp mặt hàn huyên, sau là chúc phúc mừng riêng cho đôi bạn trẻ ngày hôm nay. Vâng, trước hết xin mời cô dâu chú rể có thể ngồi xuống một lát. Cùng trời xe mà chầu này chầu quế chầu hồi chầu non chầu phường chầu tôi chầu mình, chầu này chầu tính chầu tình chầu nhân chầu nghĩa chầu mình cưới ta, chầu này tiêm tối hôm qua hôm nay đám cưới đem ra mời người, và xin mời quý vị cùng uống nước. Vâng, về dự đám cưới hôm nay xin mời quý vị cùng nâng những chén trà thay cho ba âm nhạc lời ca tiếng hát, luôn là những món ăn tinh thần và là món quà đặc biệt ý nghĩa để dành tặng cho các cặp uyên ương trong ngày vui trong năm hạnh phúc. Vâng, và ngày hôm nay tại sân khấu nhỏ của Mạnh Ninh và Minh Ngọc cũng sẽ diễn ra một chương trình live show ca nhạc đặc biệt để chúc mừng hạnh phúc cho đôi bạn trẻ, với sự có mặt của các ca sĩ đến từ chính của quê hương chúng ta, từ những người bạn, người thân của cô dâu, chú rể, của hai bên gia đình, họ nhà trai và họ nhà gái. Vâng, những ai có những bản tình ca hay nhất của mình, hãy đừng ngần ngại đăng ký với những người làm chương trình chúng tôi để chúng ta cùng giao lưu, cùng cất cao lời ca tiếng hát, chung một lời chúc cho đôi bạn trẻ được trong năm hạnh phúc. Vâng, xin được trân trọng kính mời cho Mạnh Linh và Minh Ngọc hôm nay. Xin mời quý vị cùng đến với một giọng ca nam của chúng tôi đến từ những người làm chương trình. Vâng, giọng ca Lê Kiên qua ca khúc Giận Mà Thương. Xin mời quý vị cùng đón nghe và cùng thưởng thức. Và xin quý vị những tràng pháo tay thật lung nhiệt để chúc mừng hạnh phúc cho các bạn trẻ và cổ vũ cho những người làm chương trình chúng tôi. Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn. Dân mặt thương sao mà xa diệt thì nơi đâu ta nặng tình mình nặng nhờ, còn một nào em giận anh thương, chưa có lúc nào em giận anh để em suốt mà anh giận vì xa nhau để anh vẫn lòng giận chẳng đâu. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
tôi để chúng ta cùng chứng kiến những phần nghi lễ đặc biệt quan trọng hạnh phúc dành cho Mạnh Linh và Minh Ngọc trong ngày vui trọng đại hôm nay. Vâng, xin mời cô dâu chú rể đứng dậy. Vâng, xin mời hai bạn đứng dậy cùng trao cho nhau vòng nhẫn cưới trước sự chứng kiến của quan viên hay họ hai nhà. Em mùa xuân này về sẽ xây hoa em vòng nhẫn cưới và nụ hôn nồng cháy của con tim. Vâng, xin mời chú rể sẽ trao cho cô dâu vòng nhẫn cưới tình yêu hạnh phúc của mình trong ngày vui trọng đại hôm nay. Vâng, đúng là cho nhẫn cưới trăm năm trên tổ ấm, ly rượu nồng kiếm đỏ thắm ngàn môi, sợi tơ hồng nguyệt não khéo xe đôi để đoạt được đám say niềm hạnh phúc. Vâng, xin mời cô dâu trao nhẫn cưới cho chồng mình. Vâng, ngày xưa thì nhẫn cỏ trao nhau, còn ngày nay nhẫn cưới nhẫn tình anh trao, trao em một chút môi hồng để anh làm chồng, em là cô dâu ra đường thì chồng trước vợ sau, về nhà quấn quýt như dâu với tằm, mà tình duyên của hai bạn được quý như thể con tằm, cùng ăn một lá cùng nằm một nong, mà vợ chồng thì như thể con ong, con quấn con quýt con trong con ngoài. Vâng, với phần nghi lễ đặc biệt này, Hoàng Dũng xin được thay mặt anh em làm chương trình đến từ trung tâm điều hành nhạc cưới Tuấn Nam, cũng như thay lời cho toàn thể quý vị khách quý, quan viên hai họ hai nhà đang có mặt trong hội trường cưới ngày hôm nay, chúc cho hai bạn từ đây lên nghĩa vợ chồng, mặc cho nghiêng núi cạn sông cũng chẳng rời, mà dẫu đá có nát vàng thời có phai, trăm năm tình nghĩa vợ chồng của hai bạn cũng sẽ không phai lời thề. Vâng, xin quý vị một tràng pháo tay để chúc mừng ngày phúc cho bạn trẻ. Vâng, xin chân trọng cảm ơn tay của quý vị của chúng ta có những huyệt đạo, những đầu dây thần kinh rất là quan trọng, và khi chúng ta khởi động nó lên sẽ làm cho phụ nữ thì trẻ lại với 5 giây, còn các cụ ông thì sẽ kéo dài tuổi thọ. Và xin quý vị hãy nổ những tràng pháo tay của mình để lấy những niềm vui, những cảm xúc tưng bừng nhất trong ngày hôm nay để chúc mừng những đôi bạn trẻ. Một lần nữa xin quý vị một tràng pháo tay nồng nhiệt ạ. Vâng, xin chân trọng cảm ơn để đến bên tầng bánh của mình. Vâng, những tầng bánh hạnh phúc ngày hôm nay hai bạn sẽ tự tay, vâng, chung tay để cắt những tấm bánh, là một ý nghĩa để chung tay xây dựng một cuộc đời ấm no với chú rể. Vâng, tiếp theo với tấm bánh thứ hai, xin mời cô dâu và chú rể. Vâng, tầng bánh thứ hai là một lời cảm ơn. Vâng, một lời cảm ơn tới toàn thể bạn bè, cảm ơn bạn bè chân tình làm may làm mối để mình có ta. Vâng, vâng, và tầng bánh trên cùng, một lời cảm ơn quý khách gần xa đã về dự đám cưới của ta cưới mình. Vâng, một lời cảm ơn tay nữa của quý vị sẽ là một lời chúc phúc dành cho cô dâu và chú rể. Vâng, xin chân trọng cảm ơn. Chào ông với những tầng thăm ly, xin mời cô dâu và chú rể. Trong cuộc sống vợ chồng thương yêu đến viên mãn ban đầu. Không, kính thưa các vị khách quý, kính thưa toàn thể thân mến, có thể nói một câu rằng đã yêu thì chẳng quản giàu nghèo, đã thương thật trước sau cũng vẫn chờ, biết nhau từ thuở chắc non, yêu nhau từ thuở chắc còn ngang vai. Mà anh như dòng suối muốn quanh, em như dòng nước trong lành chảy ra. Thế rồi cũng đến mùa hoa, ta về xây lại tình yêu thắm nồng, ước mơ nên vợ nên chồng, thì nay mai chúc đang cảnh bên nhau. Anh chú rể, em là cô dâu, hai tay chung đốc cuộc đời ấm no. Vâng, xin được chúc mừng hai bạn. Vâng, ở chai rượu thứ hai, xin mời cô dâu chú rể sẽ chung tay rót ra. Vâng, xin mời hai bạn sẽ rót ra 4 ly rượu phía dưới. Vâng, để một lát nữa hai bạn sẽ kính dâng lên hai bát đại diện của hai bên gia đình, đại diện cho bè làm dâu. Vâng, còn đâu áo đỏ áo xanh, từ đây em đã có anh làm chồng, và trong nay hôm nay trong lễ tơ hồng, từ đây anh sẽ là chồng của em. Một lần nữa xin được chúc mừng hai bạn. Vâng, xin mời. Xin mời hai bạn rót lên tờ thăm linh. Vâng, hai bạn rót nốt chai rượu lên tờ thăm linh. Trong khi cô dâu chú rể đang làm những nghi lễ của mình trong ngày vui hôm nay, một lần nữa xin được thay lời cho cô dâu chú rể, thay lời cho hai bên gia đình, kính mời toàn thể cô chị chú bác anh chị em chúng ta cùng uống nước làm chầu và cùng chung vui, chúc phúc cho bạn trẻ trong buổi lễ giao duyên trong năm hạnh phúc hôm nay. Một lần nữa xin được trân trọng kính mời và kính mời. Vâng, xin mời cô dâu và chú rể trở về vị trí của mình. Những phần nghi lễ dành cho cô dâu chú rể đã trải qua từng bước. Tiếp theo xin mời quý vị cùng uống nước ăn trầu và cùng theo dõi
phần nghi lễ tiếp theo, phần nghi lễ đặc biệt quan trọng trong ngày hôm nay. Vâng, những người làm chương trình chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời hai bác đại diện của hai bên gia đình, họ nhà trai và họ nhà gái cùng bước ra sân khấu để có những lời phát biểu, những lời tri ân, những lời cảm ơn tới toàn thể quý vị khách quý hiện đang có mặt trong hội trường ngày hôm nay đã về dự buổi lễ thành hôn trăm năm hạnh phúc của Mạnh Linh và Minh Ngọc cũng như của hai họ hai nhà trong ngày vui trọng đại hôm nay. Tôi xin trân trọng kính mời. Và ngay sau đây xin mời quý vị cùng hướng về sân khấu nhỏ của chúng tôi để cùng đón nghe những lời phát biểu, những lời chào dâu cận rể của hai họ hai nhà của hai bên gia đình. Vâng, xin mời bác đại diện họ nhà gái sẽ có những lời chào dâu và những lời phát biểu. Kính thưa các cụ, các bà, kính thưa các vị khách quý, kính thưa các bạn nam nữ thanh niên, kính thưa mọi người trong hôn trường có mặt trong ngày vui này, tôi thay mặt cho gia đình nhà gái. Sau những nghi lễ của ông đại diện gia đình nhà trai tại gia đình nhà chúng tôi cũng như là lễ cẩn cáo gia tiên, chúng tôi đã đưa cháu Minh Ngọc về gia đình nhà chồng. Từ giờ phút này trở đi, chúng tôi xin giao cháu Minh Ngọc cho gia đình nhà trai làm dâu con của gia đình. Mong rằng gia đình bên nhà trai có lời động viên cũng như là dạy bảo khuyến khích cho cháu để cháu làm tròn vai trò làm người vợ, người mẹ và làm dâu con của gia đình. Và qua đây xin phép hồi hôn, chúng tôi cũng xin có đôi lời dặn dò cháu Ngọc. Cháu Ngọc thì lớn lên và tìm hiểu cháu Mạnh Linh thời gian đã chín muồi, bây giờ cháu bước sang một giai đoạn mới, tức là làm dâu con của gia đình, thì mong cháu làm sao cố gắng phát huy những cái truyền thống của gia đình cũng như là làm tròn cái vai trò và cái thiên chức làm vợ làm mẹ làm dâu con gia đình cho tốt. Mong hai gia đình thông gia chúng ta là đoàn kết thân ái, mong cho tất cả những công việc mà cháu Minh Ngọc sau này mà sẽ đảm đương, làm sinh được cháu trai cháu gái, trai thì hiện gái thì đảm, làm rạng rỡ cho gia đình của tôi. Qua đây tôi xin kiến phép là gửi tới tất cả mọi người có mặt trong hội hôn hôm nay một lời chúc sức khỏe dồi dào và gia đình hạnh phúc. Xin cảm ơn. Vâng, xin trân trọng cảm ơn những lời phát biểu tri ân của bác đại diện họ nhà gái. Vâng, đúng là ngày xưa ở nhà thì Minh Ngọc ơi, em được chiều và được nuông chiều nhất nhà, nhưng giờ đây em đã có chồng rồi thì lời ăn tiếng nói việc làm cũng phải khác xưa. Giống như trời nắng hạn gặp mưa và vườn cây xanh tốt, hai bạn sẽ chung tay để xây dựng một cuộc đời ấm no. Vâng, để đỡ lời và thay mặt cho họ nhà trai, vâng, xin mời bác đại diện họ nhà trai sẽ có những lời phát biểu. Thưa các vị khách quý của hai họ, con người ta không có gì hạnh phúc bằng ngày hôm nay, buổi lễ thân hôn của các cháu. Tôi xin giới thiệu, tôi là bác ruột của cháu Linh. Bác xin tuyên bố từ giờ phút này trở đi, các con là vợ chồng của nhau. Và tôi cũng xin chúc cho hai họ chúng ta sức khỏe, đoàn kết, hạnh phúc, trẻ mãi khắp cả, cuộc sống muôn đời bất diệt. Xin ủng hộ một tràng vỗ tay thật lớn, cổ vũ cho cô dâu chú rể. Kính thưa toàn thể quý cô, quý cụ bà, con viên đại họ hai nhà, chúng ta vừa rồi được lắng nghe những lời phát biểu, những lời cảm ơn của hai vị đại diện hai bên gia đình. Vâng, và ngay sau đây chúng ta cùng chứng kiến những phần tình cảm đặc biệt trân trọng của cô dâu và chú rể. Xin mời hai bạn sẽ cùng nâng ly rượu. Vâng, nâng ly rượu để kính mời hai bác đại diện hai bên gia đình. Đặc biệt cô dâu sẽ nâng ly rượu của mình kính dâng lên bác đại diện họ nhà trai, còn chú rể sẽ nâng lên bác đại diện họ nhà gái. Vâng, xin mời. Xin mời hỗ trợ chúng ta cùng nâng chén trà để thay chén rượu. Chúc mừng phút cuối đời gia đình của cô dâu và chú rể ngày hôm nay. Vâng, xin trân trọng kính mời và chân thành cảm ơn. Cháu Lộc Tài May, vâng, xin được chúc mừng hạnh phúc cho đại gia đình của hai bên gia đình. Vâng, và chúng tôi những người làm chương trình xin kính chúc hai bác với sức khỏe dồi dào, hạnh phúc. Vâng, xin được chúc mừng hai bác và hai bên gia đình. Vị khách quý, trải qua những phần nghi lễ, vâng, có thể nói rằng tình yêu của Mạnh Linh và Ngọc Linh cho đến ngày Minh Ngọc cho đến ngày hôm nay
không thể quên được những tình cảm, những đặc biệt trân trọng của những người cha sinh, những người mẹ đẻ, những người anh, người chị trong gia đình. Vâng, và trong ngày hôm nay cái tình cảm đó sẽ nhân lên gấp bội lần. Vâng, khi gia đình những người cha, người mẹ, người anh, người chị có những món quà đặc biệt trân trọng để tặng cho cô dâu và chú rể. Và sau đây Hoàng Dũng xin được trân trọng giới thiệu và kính mời người mẹ thân sinh ra chú rể Mạnh Ninh sẽ có một món quà đặc biệt ý nghĩa để dành tặng cho các cặp con, cho các con mình trong ngày vui trong ngày hôm nay. Vâng, giới thiệu bà ngoại của chú rể sẽ có một món quà đặc biệt dành tặng cho các cháu mình trong ngày vui trong ngày hôm nay. Sân khấu với một bước đi rất là thoải mái vui vẻ trong ngày vui hôm nay để tặng quà cho các cháu mình. Thật công nhiên đây các bạn, một tràng pháo tay để chúc mừng sức khỏe cho bà ngoại của chú rể và chúc mừng hạnh phúc cho đại gia đình của cô dâu và chú rể. Vâng, tiếp theo với một phần quà đặc biệt, xin mời ông Hoàng và bà Thanh, những người thân sinh ra chú rể sẽ có những phần quà đặc biệt để dành tặng. Cây có cội như sông có nguồn, cây có cội nở xanh cành lá, sông có nguồn mới về đặng sông sâu, mà công cha thì như núi ngất trời, những mẹ như nước ngời ngời biển đông. Hôm nay lên nghĩa vợ chồng, mình không thể thiếu được công ơn mẹ thầy. Và hôm nay thì đúng là pháo nổ vang trời, cha mẹ cũng có những lời vàng son, rằng dâu thì rể thảo nghe con. Đây món quà của chúc các con xung vầy và chúc cho cô dâu chú rể sẽ sinh được một trai một gái như ý nguyện của các bậc cha mẹ, các cặp vợ chồng trong ngày trọng đại. Vâng, xin được chúc mừng gia đình. Vâng, đúng là các cặp vợ chồng, những người cha người mẹ sinh con ra mong. Xin được trân trọng giới thiệu và kính mời các chị gái cùng gia đình, vâng, các chị gái của chú rể cùng gia đình sẽ bước lên sân khấu để tặng quà cho các em mình trong ngày vui trong ngày hôm nay. Vâng, xin được trân trọng kính mời. Của gia đình và chúc sức khỏe dồi dào. Cùng nghỉ một lát, uống nước ăn trầu và cùng trở lại với chương trình văn nghệ. Chúc mừng hạnh phúc đôi bạn trẻ trong ngày vui trong ngày hôm nay và xin mời quý vị cùng đón nghe giọng ca của Hoài An qua một bản tình ca hay nhất để chúc hạnh phúc cho đôi bạn trẻ trong buổi lễ giao duyên trong 50 phút hôm nay. Vâng, và xin quý vị một tràng pháo tay để cùng chào đón Hoài An và chúc mừng hạnh phúc cho cô dâu và chú rể.
quý vị được nghe Hoài An đến từ những người làm chương trình với ca khúc Xa Khơi. Và ngay sau đây chúng ta cùng chứng kiến phần nghi lễ cuối cùng của cô dâu chú rể dành cho nhau. Vâng, cũng là phần nghi lễ để kết thúc chương trình trong ngày vui trọng đại của đội bạn trẻ hôm nay. Xin mời quý vị cùng hướng về sân khấu nhỏ chúng tôi để chúng ta cùng chứng kiến một nụ hôn nồng cháy nhất của cô dâu và chú rể sẽ trao cho nhau trong ngày vui trọng đại hôm nay. Vâng, xin mời hai bạn sẽ đứng dậy. Vâng, với video này hai bạn sẽ móc tay nhau để uống. Vâng, và chúng ta bắt đầu cùng nổi những tràng vỗ tay để chúc mừng hạnh phúc đôi bạn trẻ. Vâng, và xin mời các bạn trẻ, các vị khách quý, chúng ta cùng chứng kiến một nụ hôn nồng cháy của cô dâu chú rể. Vâng, xin mời hai bạn. Hạnh phúc của hai bạn trao cho nhau. Vâng, xin mời và xin chúc mừng. Vâng, và chúng ta lại cho cô dâu chú rể cùng hai bạn trẻ. Kính mời cô chú bác anh và các anh em chúng ta cùng đến với sân khấu để chụp lại những tấm hình lưu niệm của bạn trẻ trong ngày hôm nay. Vâng, xin mời. Mặc dù đường xá xa xôi muôn nẻo với những trái tim luôn dẻo nghĩa tình, và ngày hôm nay quý vị cùng trở về đây chung vui với gia đình. Mặc dù tiệc vui chưa dứt cũng đã phải xa nhau rồi, mà xa nhau thì xin giữ những nụ cười. Hẹn ngày nay, ngày mai, lần sau gặp lại, niềm vui sẽ được nhân lên gấp 10 và gấp trăm. Cuối cùng, một lần nữa những người làm chương trình chúng tôi xin được thay lời cho cô dâu chú rể, thay lời cho hai bên gia đình. Cảm ơn những tình cảm đặc biệt chân trọng của quý vị đã thông qua ngày đường xa xa xôi. Quý vị phải đồng hành cùng trở về đây. Chúc vui, chúc phúc những bạn trẻ cho buổi lễ giao duyên văn hóa một phút. Cuối cùng, xin được chân trọng cảm ơn và chào tạm biệt. Rồi chia tay bên dòng sông, chiếc ngõ khoái thao xôn xao câu quan họ. Đến hẹn lại nơi người ơi đừng quên nhé. Con đò vòng nhớ nhau gọi câu mình nghe. Người ơi, trăng dằm hồn của tôi, trăng về nơi đầu thuyền lung linh mặt nước. Bồng bồng trăng soi hồi bão tan rồi. Ngồi tự là bạn để nước mắt ai ướt đầm vai ai là người ơi. Câu hát thương nhau người ơi xin đừng về, em cho yên đào anh nhận để làm tiếc. Em trao lớn ba tầm mặt trời mưa lớn áo là người ơi. Câu hát trao xuyên người ơi xin đừng về, chúc sinh em chờ xin hẹn đến hồi sau. Em xin em cứ bên mình mà em ta xin. Việt Nam khoái thao xôn xao câu quan họ, đến hẹn lại nơi người ơi đừng quên nhé. Con đò vòng về nhớ nhau gọi câu tình ơi. Người ơi, trăng dằm hồi quê tôi, trăng về nơi đầu thuyền lung linh mặt nước. Bồng bềnh trăng soi hồi đã tan rồi. Người tựa bạn thuyền để nước mắt ai ướt đầm vai áo là người ơi. Câu hát thương nhau người ơi xin đừng về, em trao yêu đào anh nhận để làm tin. Em trao lớn ba tầm mặt trời mưa ướt áo là người ơi. Câu hát thương nhau người ơi xin đừng về, chúc sinh em chờ xin hẹn đến buổi sau. Em xin em cứ tên mình mà em tạm xin. Em xin em cứ tên mình mà em tạm xin.
sóng gió sẽ về với mấy ngàn. Dậy đi yêu thương, ta hãy khép mi nỗi buồn. Sâu thẳm trong mắt em là ánh mắt của anh. Nhìn em âu yếm những xung động trái tim yêu mến. Qua đêm nay hai ta sẽ chung sống suốt đời. Phải không em ơi, anh ước mong lâu lắm rồi. Suốt đời và mãi mãi, chúng ta khắc tên mình với nhau. Để rồi mai về sau, sáng lấp lánh dù cho thế nào. Nơi hoàng hôn, thơ hồng và thu rơi, nơi dân thông, xin đi ở đây. Thời gian như muốn ngừng trôi lâu dài. Nơi biển xanh trong giữa mây trời, tình yêu sinh ra chúng ta thành đôi. Rất hoang sơ, rất mơ hồ và thật nên thơ. Qua đêm nay sóng gió sẽ về với mấy ngàn. Dậy đi yêu thương, ta hãy khép mi nỗi buồn. Sâu thẳm trong mắt em là ánh mắt của ai. Nhìn em âu yếm những rung động trái tim yêu mến. Qua đêm nay hai ta sẽ chung sống suốt đời. Phải không em ơi, anh ước mong lâu lắm rồi. Suốt đời và mãi mãi, chúng ta khắc tên mình với nhau. Để rồi mai về sau, về sau, sáng lấp lánh dù cho thế nào. Và thật nên thật.